Đây là xe điện ông tổ của Tesla đây nè. Đây là ta ngưng sử dụng xe điện, chứ còn xe điện đã có từ rất là xa xưa rồi. Đây là bộ sưu tập xe của Tổng thống Lincoln nè. Xe này nhìn thật sự là vẫn còn rất là đẹp nha. Nếu mà có được cái xe này trong bộ sưu tập thì phải nói là quá tuyệt vời luôn. Quá đẹp. Two Muppets were actually driving the car. Yeah. So exciting. Thank you, sir. Đi cùng hành trình chúng ta những ngày qua và những ngày tới là flagship BMW X7. Chiếc này thuê bên Xít, một công ty chuyên cho thuê xe sang. Cũng may là được một cái deal khá là tốt với giá thuê khoảng 6,5 triệu một ngày, chứ bình thường thì lên khoảng 8 triệu ngày. Nhân dịp là có trải nghiệm rất là chi tiết với nó, đi tốc độ thấp, tốc độ cao, trải nghiệm với chức năng thông minh. Chúng ta cũng sẽ có một bài review cực kỳ chi tiết BMW X7, dòng flagship cao nhất của BMW rồi. Quá ưng ý luôn. Từ những chức năng tự động như là lùi vào bãi đỗ tự động rất là hữu dụng luôn, đặc biệt với xe lớn như thế này. Rồi giữ làn xe tự động, Adaptive Cruise Control, hệ thống đèn pha thông minh, nhận diện phương tiện phía trước, nhận diện góc cua, cách âm, hệ thống giải trí cao cấp, cũng như là cái xác xe nó rất là nặng, nên là đi với vận tốc 180-200 km/h thì thấy xe vẫn rất là đầm, rất là ổn định luôn. Và đây cũng là xe hybrid vừa xăng vừa điện. Với review những dòng xe hiệu suất cao thì mình thích review ở trên đường xá của Mỹ hơn. Khi mà chúng ta chạy trên cao tốc ở tốc độ cao, mình thấy là lúc đó xe mới có thể phát huy được hết cái điểm mạnh, điểm yếu của xe. Ok, hôm nay thì Trường sẽ dẫn ta đi thăm bảo tàng xe cổ lớn nhất Michigan. Bảo tàng này cũng chia rất là nhiều tầng lầu, cũng như là dưới hầm còn rất nhiều xe. What I would like to do, we have a very short video that really summarizes Xe Mỹ cổ nó xe như thế này ha, này rất là đơn giản luôn. Đây là siêu phẩm của ngày xưa đó. Da cũng tốt lắm nha, rất là dày luôn nè, không có trào lực gì hết nên vô lăng nó sẽ rất là bự luôn. Toàn bộ kim loại rất dày, sản xuất năm 1950. a government contract to build wagons for the military. Fulfilling this government contract. And that really got built here in South Bend. Chiếc này ngộ ha, nhíp ngang à. Giờ xe đời mới chứ không có chiếc nào xài kiểu này à. Xe 1905 nha. This is a wagon used for hauling material. The bottom, and this is in and around 1900, and it's a wagon that sprays, and when, especially in the summer, it would dry out and it gets very dusty. Đây là xe vận chuyển nước à. Đây chúng ta sẽ có ống xả nước à. I think you could take a design to them, and they would show you he could support. So he left the company and went on to. One of the most famous carriage in the collection is this particular unit. Abraham Lincoln was a U.S. president, and unfortunately, he was assassinated. But this is the actual carriage. Đây là bộ sưu tập xe của Tổng thống Lincoln. Và đây là xe của các tổng thống đời sau. Typically didn't find in an ordinary. To build. Xe 4 chỗ. Xe này có cửa kính nè, có động cơ hiện đại hơn. Studebaker was involved with some other car manufacturers initially. They engine design, transmissions, and that sort of thing. Horse-drawn era, and the driver on a carriage typically sat on the right-hand side. So initially, the car makers were putting the steering wheel on that side. The standard was on the left-hand side. Singer sewing machines were built here in the South Bend area. It's a fairly well-known, famous name when it comes to sewing machines. This is a 1911, but in 1902 and 1912, Studebaker manufactured that electric ông tổ của Tesla đây nè. This has a range of about 70 miles. 70 miles. Oh, 70 yeah. miles, not very far. Do you know the technology of battery of it? No, I'm not familiar with the battery technology, but it was probably very basic, not quite like it is today with the synthetic materials in the batteries and whatnot. Yeah. After that, it discontinued electric car. It went from 1902 to 1912, and then they got out of. It was proving that the gasoline-powered vehicles had more range. Yeah. They just were
a better vehicle. So, but I think back to those days, to start the gasoline powered, you had to crank it. Are you following what I'm saying? You put a crank in the front. To do that in the winter, when it's hard to start the cars anyway, to be out there cranking the engine to start it, it just doesn't sound like much fun at all. But anyway, what's interesting, not everything on these vehicles is metal. This is a fabric material on the fenders. But now it's much better. You can go much farther on a battery charge. Autopilot. Đây là một loại xe điện khác nè. There is no steering wheel. It's the directional item is called a tiller. And that tiller, you push forward to go one way, you pull it back to go the other. Tiller. So that did not last very long. It's kind of curious how it got started, but I think it simplified the steering mechanism, but the steering wheel was just a little more, it's easier for everyone when it came to operating the vehicles. So anyway, obviously an open car versus the closed body design. Rồi đây là cái xe điện thứ hai năm 1907. Vậy là thật ra là ngày hôm nay xe điện nó được trở về, chứ từ xa xưa đã có loại xe điện rồi. Nó bị ngưng sản xuất do cái quãng đường đi ngắn, còn việc đổ xăng thì nó dễ dàng hơn, mạnh hơn, nên là người ta ngưng sử dụng xe điện, chứ còn xe điện đã có từ rất là xa xưa rồi. The electric starter had not been invented yet. So there's an item back behind this plate, and you would actually crank this, and that would cause the engine to start. Quỳ tay ha. Thời điểm này thì chưa có hệ thống đề bằng điện nha, phải quỳ tay. In South Bend, only the horseless carriages, wagons, and that sort of thing. Còn đây là xe trực tiếp. Còn đây là xe của tổng thống này, tiếng quảng toát lên vẻ rất là sang trọng, rất cao cấp. Bánh dự phòng cột va. Xe đẹp quá, cao cấp lắm luôn. Xe 7 chỗ, 1927, một chiếc nữa rất hoành tráng luôn. Xe quá đẹp. Nâng cấp facelift. Sport style. So cool if we can own this car and drive at this day. So beautiful. Quá đẹp. Đứng tầng trên ha. Wow, đây là xe. It's like a truck chassis with a body on it that looks like a hot dog. Harley Davidson đây, 1949. Vẫn còn giữ được cái chất của xe Harley ngày xưa. And Studebaker, in their history, was a light duty as well as heavy duty vehicle. Baker, what is relating to Harley Davidson? Okay, there is no relationship between Harley Davidson and Studebaker. But the man that they were honoring, Brooks Stevens. Brooks Stevens worked for Studebaker as a consultant, and he designed several cars for Studebaker. But because he was not an employee, he had his own design studios. He worked for Harley. He had other clients, such as Harley Davidson. That's the common factor. So Harley Davidson and Studebaker, no connection. No connection. But that stylist worked on the style. On Harley thank you. well. Thanks, sir. Đây, những cái xe kinh điển là thường thấy trong phim này. Đây là xe dùng trong farm. Xe này quá dài luôn. Unfortunately, Studebaker went out of business in December of 1963, so they had to cease production. Cái xe này thấy khá là quen thuộc trong bộ phim cổ này. 1953 Starliner, and for its time, it was a very radical. Thiết kế đặc biệt quá. Xe này mà siêu tầm được, chơi thì thật tuyệt vời luôn. Any questions so far? On the back of a boat, not by Studebaker. But the museum is just giving people an indication of what other industries there were in the city at that time. VA. To the mid-50s, Studebaker is looking at a more sporty type vehicle.
and called the Hawk, Hawk, and they're all based on that 1953. Some in the mid 50s, they were having some financial issues. Another car maker by the name of Packard. Packard was a car maker, car producer in the city of Detroit. It disappeared completely. Yes. Disappear. Yes. Yeah. Yes. In the 60s, Studebaker was still a player, if you will, a manufacturer of light trucks. And Yeah. this is an example of a 1961 model. In 1959, after several years of very sluggish sales, and it was really based on the mechanic structure of some older cars, but it was called the Lark, and this is it. It sold very well. Đây là bestseller, Unfortunately, what entry happened level. was that Giá the dễ competition chịu. looking for something that would bring people into the showroom. And the Avanti was meant to be a sports car for the family. It had a back seat, so it would carry 4 people. What's interesting about the Avanti is that it became the second car in the United States, besides the Chevy Corvette, to be made out of fiberglass. The body, the fenders, the doors, the entire body is fiberglass. Fiberglass. So if I put a magnet on this door, it's going to fall right off. Yeah. They're not metal bodies. Xe này đặc biệt là bằng sợi thủy tinh nha. Popular enough to turn the company around to save the Một cái thiết kế mới mà cái xe điện bây giờ giống này. Rồi phần tản nhiệt được giấu phía dưới. The heat sink wheel high right there. Yes, yes, yes. Yeah, this is all closed off. Yeah, it's like electric car, right? It looks a little bit like a Tesla. Yeah. But the opening through the radiator and coolly, 200 miles an hour. Now, there is an area in the west called the Bonneville Salt Flats in the state of Utah. And it's like a... Xe đua nè, có bình gas nè. Đây là kho động cơ, rất khủng luôn. Xe này nhìn thật sự ra vẫn còn rất là đẹp nha. Nếu mà có được cái xe này trong bộ sưu tập thì phải nói là quá tuyệt vời luôn. Tiếp theo thì có một số xe là một ốp gỗ, nhìn hơi màu mè, xe này không mè thật. Studebaker had 2 assembly plants. One was here in South Bend, that was the main facility. There was a second one in Ontario, Canada. Đây nước sơn phục chế này siêu đẹp luôn. Còn đây là xe chữa cháy nè. Are there any members here? Wow, trời bự. I don't think so. Khủng luôn. I don't think we can all jump in the elevator. We're going to go down to the... Rồi bộ sưu tập này còn rất nhiều xe luôn, không biết bao nhiêu triệu đô cho cái bảo tàng này, rất là giá trị luôn, rất là nhiều xe chất thành tầng tầng. Xe này máy đặt phía sau nha, có chiếc này nhìn lạ giống như con ếch này ha, có miệng trề ra. Xe này thì phía sau nó có cái vô lăng, không biết làm gì đây, chỉnh gì. Bên này chúng ta sẽ có một số xe quân đội, xe của quân đội Mỹ này, đây có cả xe tăng luôn, đây là kiểu xe Jeep này, hiện đại nè, giống Hammer bây giờ nè. Rồi Hammer đây, quá khủng luôn. Hammer này của nó này. Đây là số động cơ nè. Xe này thì đang phục chế lại nè, nó cũ rồi, nó đắp gỗ vô nè. Sir, what is the wheel used for? Okay, how do I want to best describe this? This is a movie car. Movie car. A movie car. This is what it looked like in the movie. Yeah. The movie was called The Muppet Movie. Are you familiar with the Muppets? Yep. Okay. Well, anyway, in the movie, you can see there's 2 little stuffed animals up front. Yeah. And it looked like those little animals, Kermit the Frog and the other one, it looked like they were driving the car. Yeah. There was a driver back here. There was a deck lid in place, so you, as you're watching the movie, you didn't see this driver. He was hiding on here, and he had a camera in the front of the car, so he could see where he was going. So he was steering, hidden away back here, but it looked like, as you're watching the movie, it looked like the 2 Muppets were actually driving the car. Yeah. So exciting. Thank you, sir. But it just happened to be a Studebaker, and it was donated to the museum, and someday they hope to get it restored to its movie condition.